chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một quả bí ngô như thế này nhá. Halloween cũng sắp đến rồi đấy các bạn ạ. Nguyên liệu ở đây thì mình tận dụng những cái sợi còn dư của mình, size sợi chúng bằng nhau là được ạ. Kim móc là kim 2.0mm, kéo kim khâu, bông nhồi và keo nến ạ. Các bạn sẽ móc 18 mũi bính nhá. Mũi đầu tiên mình không tính ạ. Sau đó móc 18 mũi. Hàng thứ nhất các bạn sẽ móc giúp mình là 17 mũi nửa kép ạ. Các bạn sẽ móc vào phía mặt sau và móc từ mũi thứ hai từ kim móc nhé. Một mũi. Tiếp tục với mũi nửa kép ạ. Hai, ba. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc tiếp 14 mũi nữa giúp mình. Sang hàng thứ hai. Hàng thứ hai mình sẽ đi lên một bính này. Các bạn sẽ móc cái mũi nửa kép và mũi bính kết hợp, mũi trượt kết hợp với nhau. Mình cũng không biết gọi là mũi gì nữa, thì các bạn sẽ làm theo mình nhé. Mình sẽ móc từ cái chân thứ hai từ kim móc này. Đầu tiên là mũi bính này, sau đó chân tiếp này. Và từ những cái hàng này trở đi thì các bạn đều móc chân sau nhé. Thì mình sẽ móc hơi giống chút nửa kép một chút là đây. Sau đó các bạn sẽ xuống dưới cái chân sau này, móc lên đây. Bình thường nửa kép thì mình sẽ đi qua đúng không ạ? Nhưng ở đây thì các bạn sẽ lấy cái dây mà mình vừa mới lấy lên ấy, các bạn sẽ đi nó qua luôn hai cái như thế này. Sau đó các bạn làm tương tự với chân tiếp theo. Mình lấy mũi và đồng thời trượt luôn qua hai dây ở trên kim ạ. Nó sẽ hơi khó móc một chút do cái sợi này nó hơi lỏng nên là mình hơi khó để cho các bạn nhìn thấy. Đi qua chân tiếp theo nhé. Mình sẽ có 17 mũi như vậy. Thì tương tự như vậy các bạn sẽ móc tiếp 14 mũi còn lại ạ. Hàng thứ ba. Hàng thứ ba mình sẽ móc một mũi bính này, quay đầu. Các bạn sẽ móc 17 mũi trượt. Các mũi đầu tiên cũng sẽ là mũi chân thứ hai từ kim nhé, và móc chân sau. Đó là cái mũi móc thứ nhất, nhưng mà khi các bạn nhìn từ trên kim này, do có mũi bính nữa thì nó là mũi thứ hai. Móc mũi trượt bình thường thôi ạ. 2 3 4 5. Cứ như vậy các bạn móc 12 mũi còn lại nhé. Từ hàng thứ tư đến hàng thứ 10, tức là 7 hàng tiếp, các bạn sẽ móc giống y hệt nhau. Móc một mũi bính, sau đó móc chân sau và một mũi trượt vào một mũi trượt. Tức là 17 mũi trượt sẽ vào 17 mũi trượt. 3 4 5. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc 12 mũi còn lại và sẽ lặp lại cho đến khi mà mình móc được 10 hàng nhé. Tức là còn 6 hàng nữa. Đây là khi mà mình đã xong được một nhịp của cái quả bí ngô. Mình sẽ có 6 múi thì sẽ 6 lần như thế này nhá. Tức là các bạn sẽ có 60 hàng. Bây giờ mình sẽ lặp lại hàng 1. Nó móc khác một chút thôi, còn nó giống nhau nhé. Đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi bính này. Thì hàng này sẽ là hàng nửa kép đúng không ạ? Mình sẽ móc 17 mũi nửa kép và 17 mũi trượt. Và mình sẽ móc chân sau. 1 2 3 4 5. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng. Và hết hàng này các bạn hàng 12 các bạn sẽ lại làm giống hàng 2, tức là cái mũi kết hợp giữa mũi trượt và mũi nửa kép ấy ạ. Sau đó thì lại là 8 hàng mũi trượt chân sau.
để thêm một nhịp như thế này. Đây là sau khi mà mình đã móc đến hàng thứ 20 ạ. Và mình sẽ có 2 nhịp của quả bí như thế này. Thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy 10 cái hàng này. Tức là 10 cái hàng này, tức là thêm 4 nhịp nữa. Tức là 40 hàng nữa. 40 hàng nữa lặp lại tương tự như vậy. Sau khi các bạn đã móc xong 6 phần giống như mình, 1, 2, 3, 4, 5 và 6 á, thì mình sẽ khâu nối. Mình gập cái mặt phải, mình quay vào trong để mình khâu ở mặt trái á. Thì các bạn nhé, cái hàng này, cái phía mà mình đang cuối hàng cuối cùng ấy, các bạn sẽ chỉ khâu cái đằng sau ạ. Khâu vào cái phía đằng sau. Còn cái đầu, khi bắt đầu thì các bạn sẽ đi qua cả cái mũi bính này nhé. Và mình cứ sẽ khâu tương ứng một mũi với một mũi thôi. Đây là mũi đầu tiên này. Thì bên này mình sẽ khâu ra mũi đằng sau đây ạ. Tương tự đến mũi thứ hai cũng vậy. Bên này thì mình móc cả, sang bên này chỉ móc dây, khâu vào dây sau. Và cứ tương tự như vậy. Tương tự như vậy mình khâu cho đến hết hàng nhé. Sau khi khâu xong thì các bạn sẽ lộn cái mặt phải ra ngoài. Cái vị trí khâu của mình nó sẽ như thế này ạ. Nó sẽ gần giống với những cái vị trí còn lại. Sau đó thì mình sẽ nối để cho nó chụm đầu lại với nhau nhé. Các bạn sẽ luồn qua một hàng này, cách một hàng, luồn một hàng, cách một. Bên này không cần phải cách nữa vì nó rộng rồi. Cứ như vậy. Mình không luồn hết là bởi vì nó sẽ không trụm kín được vào với nhau ấy. Cứ như vậy các bạn sẽ luồn cho đến hết nhé. Sau khi luồn đến hết thì mình sẽ kéo chặt lại. Mình có thể buộc và siết cái lỗ nó càng nhỏ càng tốt. Chỉ thừa ở đây thì các bạn sẽ chỉ cần dùng kim móc và đưa nó vào bên trong quả bí là được. Tiếp đến thì mình sẽ đến lượt bo về phía bên này. Thì phía bên này các bạn lấy cái chỉ để mình khâu nó dài ra nhé. Mặt bên này các bạn cũng sẽ luồn tương tự. Mình sẽ qua những cái đầu hàng này, cứ bỏ qua một cái thì mình lấy ở một hàng. Các bạn cứ luồn như vậy nhá, cho đến hết nhá. Trước khi kéo kín vào thì các bạn cần nhồi bông vào bên trong bí ngô nhá. Các bạn sẽ nhồi đến khi nào mà quả bí của mình nó chặt bông ấy, chặt bông một chút thì các bạn sẽ xem tiếp hướng dẫn của mình nhá. Sau khi đã nhồi chặt bông rồi thì các bạn cũng sẽ siết để cho cái phần này nó bé lại. Vừa siết mình vừa nhét để bông nó không bị chui ra ngoài nhá. Nó chưa chặt lắm thì mình sẽ dùng kim để mình luồn lại và mình sẽ siết tiếp cho nó nhỏ cái đầu này lại trước khi tạo múi. Sau khi đã kín vào như thế này rồi nhá, thì mình sẽ tiến hành tạo khía. Các bạn sẽ khâu tạo khía ở những cái chỗ mà cái đường mũi nửa kép này này. Các bạn sẽ để dây chỉ như thế này sang phía đối diện, mình đâm xuyên, quay lại
cái đầu bên kia. Đây, cái dây của mình nó sẽ siết vào để tạo thành cái múi của quả bí ạ. Tương tự các bạn giữ chặt dây và mình sẽ khâu tiếp những khía khác ạ. Cứ như vậy nhá, các bạn sẽ tạo 6 cái múi ạ. Sau khi khâu xong, mình khâu khoảng 2 lượt cho mỗi cái này, cho mỗi cái múi này để cho nó chắc. Thì mình cũng sẽ giấu chỉ vào bên trong của quả bí. Phần cuống mình sẽ móc là 8 mũi bính ạ. Một mũi siết chặt vào không tính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ạ. Sau đó thì các bạn cũng sẽ móc ra phía đằng sau. Móc từ mũi thứ hai, cắt từ dây này. Các bạn sẽ móc 5 mũi trượt. 1 ạ, 2, 3, 4, 5. 2 mũi cuối thì các bạn sẽ móc cái mũi nửa kép kết hợp ấy ạ. Đây ạ. Mình móc và trượt ạ. Móc và trượt. Hàng thứ hai mình sẽ đi lên một mũi bính. 2 mũi đầu tiên các bạn cũng sẽ móc giống như vậy. Mũi nửa kép kết hợp. Trượt. Mũi thứ hai cũng thế ạ. 2 mũi kết hợp như vậy. 5 mũi tiếp theo thì mình sẽ móc mũi trượt bình thường. 1, 2, 3, 4, 5. Xong 2 hàng ạ. Mình sẽ lặp lại 2 cái hàng này thêm 4 lần nữa. Sau khi móc xong 10 hàng thì mình sẽ khâu nối nhé. Các bạn sẽ luồn qua cái đầu này. Sau đó lại quay lại cái vị trí này. Để nó khép lại ạ. Rồi mình sẽ nối nhé. Các bạn sẽ nối tương ứng. Nối vào phía sau này. Mình sẽ nối lấy ở bên này nhá. Sau đó dây sau của cái phía bên kia. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ nối đến hết. Do cái màu này nó hơi khó nhìn nên tự chung lại là các bạn sẽ nối hết giúp mình. Để khép nó vào thôi. Rồi mình sẽ lộn lại nhá. Sau khi lộn lại được rồi thì các bạn cũng sẽ khâu bít cái đầu này lại. Mình sẽ luồn qua những cái đầu như thế này. Đầu hàng á. Nó tương tự như khi mà mình khâu nối cái phần quả bên dưới á.
mình sẽ được cái núm được cái cuống như thế này ạ. Các bạn giấu cái chỉ thừa này vào phía bên trong cuống ạ. Cuối cùng thì mình sẽ dán cái cuống này vào là xong ạ. Ở đây thì mình nhồi hơi ít bông nên là cái quả bí ngô của mình nó sẽ hơi bị dẹt dẹt ngang như thế này ạ. Các bạn nhồi nhiều bông hơn nữa thì cái phần này của quả bí nó sẽ căng ra và nó sẽ cao hơn nhé. Nếu mà các bạn muốn làm quả bí này nó béo hơn ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu thích những video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.